Xin chào tất cả các bạn thân mến. Hôm nay các bạn hãy cùng mình tô màu cho ông sao năm cánh này nhé. Đầu tiên mình sẽ tô màu xanh. Màu đỏ ạ. Xin lỗi các bạn, mình sẽ tô màu hồng. Và toàn bộ ngôi sao mình sẽ dùng màu đỏ để tô các bạn nhé. Các bạn thân mến, vậy là mình đã tô màu cho ông sao 5 cánh. Các bạn đừng quên like video và đăng ký kênh cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.